lâu luôn mà mới khỏe. Đợi không em mà lô Quạt cho nắng. mà được cái này đây cầm coi vô đi ông chơi đơn ơi cô lên thôi lỡ Kìa. chui gì mà ra vui mơn con ta không mấy thầy đấy bọn nó chuyện ăn tâm môi mẹ anh em hiện tới mình phải ăn nó ngó bọn tâm môi Cô phi mới như thế. nè em mua cho anh Dạ, đúng không? ông nó khai nhau quy đi ra mến he rồi chị tâm quy Kia đấy. Đâu. Là được lâu nay
เดี๋ยวม้วนเดี๋ยวม้วนเอารถผมไปไม่ใช่เด็กแต่ไปไปยังมุดหมดCô cô mà anh mới khép đi mới. Cha tôi mới đi qua. Cô mi tiền xe đấy cô. Để tôi cắt nhé, không can đâu. Anh chưa ra đó. Chưa ra đó. Bà tâm phong một ngày thôi lỡ kìa chui quá
đâm phi không đã thằng xây dựng đấy hả? Sư ơi. Đi chợ. Đi chợ đó cái tên nào? Đây. ông ơi tâm ơi chắc ớt chân sốt ông đi tâm ơi cô cũng mơ mơ nó đi mà được kia đây chẳng có vô
tam lâu mà mới mới khỏe